lớn Ừ, hơn. kính lạy Đức Chúa Trời là cha của chúng con. Chúa ơi, xin Ngài giữ gìn cho chúng con, cho chúng con có được một đức tin tốt như một bạn như bạn trẻ trong câu chuyện này. Chúa ơi, xin Ngài cho chúng con học được tấm gương của bạn đó, và chúng con noi theo tấm gương của bạn đó. Chúa ơi, xin Ngài cho chúng con có được một đức tin tốt, một Tình yêu thương. tình yêu thương. Chúa ơi, cho chúng con được giản dị để cho chúng con rao truyền lời Chúa, cho chúng con nói cho những người xung quanh, nói cho bạn bè, nói cho hàng xóm của chúng con biết rằng trên thế giới này có một Chúa là Đức Chúa Trời quyền năng, là đã chết Amen. thay tội lỗi cho chúng con. Chúa ơi, xin Ngài cho chúng con có được một tình yêu thương tốt, tình yêu thương không hề phai. Chúa ơi, xin Ngài tha thứ tội lỗi chúng con, mặc dù chúng con có vấp phạm, mặc dù chúng con đã có làm điều sai, nhưng mà Chúa Ngài vẫn tha thứ cho chúng con. Ngài vẫn có một tình yêu thương lớn lao của Ngài dành cho chúng con. Chúa ơi, con cảm tạ Ngài nhiều lắm. Chúa ơi, xin Ngài cho chúng con có được một cái lòng mạnh mẽ, một cái tình yêu thương tốt. Chúa ơi, xin Ngài cho chúng con là những thế hệ kế tiếp, là những thế hệ được thừa hưởng sự vâng phục của thế hệ trước. Chúa ơi, cho chúng con là một người có đức tin tốt. Chúa ơi, không phải chúng con là những người nhút nhát. Chúa ơi, nhưng chúng con là những người mạnh mẽ, là những người có đức tin tốt, là những người có được một sự một cái sức khỏe tốt nữa. Chúa ơi, xin Ngài bảo vệ giữ gìn cho chúng con. Chúa ơi, xin Ngài giữ gìn cho những người đang mắc Covid. Chúa ơi, xin Ngài giữ gìn trên họ. Và hôm nay con có nghe được cái bão mặt trời. Chúa ơi, nó có thể đến trên thế giới này, nó có thể ngắt kết nối của internet toàn cầu. Chúa ơi, xin Ngài cho nó không đến với thế giới này. Chúa ơi, để cho chúng con có thể có được sự cầu nguyện. Chúa ơi, để cho chúng con có được sự kết nối tốt nữa. Chúa ơi, xin Ngài tha thứ cho chúng con. Chúa ơi, xin Ngài giữ gìn cho chúng con nhưng hết thảy chúng con lên trong bàn tay Ngài, con hiệp chung trong sự cầu nguyện, nhân danh Chúa Giêsu Christ, Amen. Amen. Amen.